Bạn muốn mua máy rửa bát để tặng cho bố mẹ, hãy chọn chiếc máy dễ dùng nhất và Köcher X10 sẽ là sự lựa chọn lý tưởng. Bạn đã từng lo lắng không muốn mua máy rửa bát cho bố mẹ, không gian bếp nhỏ, bố mẹ lớn tuổi và không dành về công nghệ, nhưng mọi lo lắng đều sẽ tan biến khi bạn chọn Köcher X10, nhỏ gọn, thao tác dễ dàng như bật nồi cơm điện. Máy có bảng điều khiển trực quan, các chương trình rửa cơ bản dễ hiểu. Bố mẹ bạn chỉ cần cho viên rửa, xếp bát, bấm nguồn, bấm chế độ rửa, bấm khởi động máy và thế là xong. Máy có tính năng sấy lưu trữ lên tới 3 ngày nên không cần phải đợi khi nào máy rửa xong để cất bát đi đâu. Cứ đến bữa là lấy bát ra sử dụng thôi. Nếu bạn đang cần tìm một chiếc máy rửa bát nhỏ gọn, dễ dùng và đáng tiền để làm quà tặng cho ông bà, bố mẹ thì X10 chính là sự lựa chọn không thể phù hợp hơn. Còn nếu bạn muốn nâng cấp thêm tính năng sấy độc lập và tiệt trùng chuyên sâu thì đã có Köcher X10 Pro. Bắt đầu đơn giản, nâng cấp khi sẵn sàng. Köcher Series luôn có sự lựa chọn phù hợp dành cho bạn.